Mình phải tu hành cho lâu là mới thấm nhuần tất cả những cái sự vi tế trong sự tu hành. Mình mới biết cái đẳng cấp nó khác nhau rất xa. Thí dụ như hôm qua hôm kia nè, sư phụ ở Colorado có mấy vị đệ tử người Mỹ đó. Họ mua cái bia mà không có alcohol đó, cho sư phụ uống. Thì sư phụ cũng uống một chút. Mặc dù nó không có đề là không có alcohol á, nó có gì đó 0,5% thôi phải không? Tức là rất ít đó phải không? Thì coi như không có phải không? Vậy mà uống vậy mà cũng thấy cái nó rung rinh á. Sư phụ thì không nói gì tại vì nghĩ là sư phụ chắc không uống thường là nó như vậy. Còn mấy người Mỹ rồi sư phụ uống bia như uống nước lạnh đó chứ. Mà sao nó nói sư phụ sao cái gì đó nó cũng rung rinh vậy nè. Rồi thầy trò ngồi đó nghiên cứu thiệt không có alcohol không? Thiệt tình không có, nhưng có chút xíu vậy thôi Mà tại vì mình tu hành đó, rồi cái thân khẩu ý mình nó vô cùng tinh khiết lần lên đó. Rồi có một chút xíu gì mà nó khác á, biết liền. Thành nên quý vị nào truyền tâm ấn xong rồi mà tu hành thật sự đó nha, sư phụ nói tu thật sự. Những người mà tu hành thật sự đó, thí dụ lâu lâu mà ăn phải một cái chút gì mà nó có thịt mà mình không biết đó, hoặc là trứng đó, là đau bụng á, đã biết liền, biết là cái này không phải rồi. Vegetarianism in religion. The Baha'i faith. Regarding the eating of animal flesh and abstinence therefrom, know thou of a certainty that, in the beginning of creation, God determined the food of every living being, and to eat contrary to that determination is not approved. Selections from the Baha'i writings of some aspects of health and healing. Buddhism. All meats eaten by living beings are of their own relatives. Lankavatara Sutra. Cao Dai. The most important thing is to stop killing, because animals also have souls and understand like humans. If we kill and eat them, then we owe them a blood debt. Teachings of the Saints. Christianity. Meats for the belly, and the belly for meats, but God shall destroy both it and them. Holy Bible. And while the flesh was yet between their teeth, ere it was chewed, the wrath of the Lord was kindled against the people, and the Lord smote the people with a very great plague. Holy Bible. Confucianism. All men have a mind which cannot bear to see the sufferings of others. The superior man, having seen the animals alive, cannot bear to see them die. Having heard their dying cries, he cannot bear to eat their flesh. Mencius. Essenes. I am come to end the sacrifices and feasts of blood, and if ye cease not offering and eating of flesh and blood, the wrath of God shall not cease from you. Gospel of the Holy 12. Hinduism. Since you cannot bring killed animals back to life, you are responsible for killing them. Therefore you are going to hell. There is no way for your deliverance. Adilila. He who desires to augment his own flesh by eating the flesh of other creatures lives in misery in whatever species he may take his birth. Mahabharata anew. Islam. Allah will not give mercy to anyone except those who give mercy to other creatures. Hadith. Do not allow your stomachs to become graveyards of animals. Hadith. Jainism. A true monk should not accept such food and drink as has been especially prepared for him involving the slaughter of living beings. Sutra Kritanga. Judaism. And whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers that sojourn among you, that eateth any manner of blood, I will even set my face against that soul that eateth blood, and will cut him off from among his people. Holy Bible. Blood meaning flesh. Sikhism. Those mortals who consume marijuana, flesh and wine, no matter what pilgrimages, fasts and rituals they follow, they will all go to hell. Guru Granth Sahib. Taoism. Do not go into the mountain to catch birds and nets, nor to the water to poison fishes and minnows. Do not butcher the ox that plows your field. Tract of the Quiet Way. Tibetan Buddhism. The offering to the deities of meat obtained by killing animate beings is like offering a mother the flesh of her own child, and this is a grievous failure. The supreme path of discipleship. Zoroastrianism.
Those plants, I, Ahura Mazda, or God, rain down upon the earth to bring food to the faithful and fodder to the beneficent cow. Avesta. Everybody knows that vegetarian diet is good for health and to save the planet. They will be awakening their own great, compassionate, loving self-nature, and then their level of consciousness will rise up automatically, and they will understand more than they ever did, and they'll be closer to heaven than what they are right now. Thành ra tu hành có nhiều cái cách và nhiều cái cấp bậc khác nhau. Nhiều người cứ nói rằng tôi tu mấy chục năm, tôi tu này, tôi tu kia. Nhưng mà phải hỏi cho mình biết rằng mình tu có đúng không? Tu đúng hay không đúng? Mình thấy cái cách cư xử của mình mỗi ngày là biết liền. Mình coi mình có còn phân biệt không? Thấy chưa? Mình còn chửi bới phỉ báng những cái đạo giáo chân chính khác hay không? Mình có ghen ghét đố kỵ những người tu hành chân chính hay là không? Trong cuộc đời tu hành của mình có ích lợi gì cho mình hay là không? Có ích lợi gì cho những người khác hay là không? Cái lòng vị tha của mình nó tới mức nào? Mình thương chúng sanh tới mức độ nào? Mình có thể hy sinh tới mức độ nào để cứu người khác? Biết cái sự tu hành của mình có đúng hay không? Chứ mình không kiểm soát lấy mình, cứ kiểm soát người khác làm gì? Đức Phật dạy mình thường tu hành là phải tu thân. Ở bên đạo Khổng đạo lão cũng nói tu thân tề gia rồi mới trị quốc rồi mới bình thiên hạ. Biểu mình tu thân chứ đâu biểu tu cho người khác thân đâu. Chứ tu thân tức là mình tự tu sửa lấy mình thôi. Còn Đức Lục Tổ Huệ Năng cũng nói rằng khi tôi thiền quán tôi chỉ thấy cái lỗi của tôi mà tôi không thấy lỗi của người khác. Cái đó tôi kêu bằng thấy. Thấy chưa? Chứ ngồi đó mặc dù thấy Tây Phương Cực Lạc mà cứ đi chửi bới người khác hoài thì cái đó chưa biết rằng mình tu hành chưa có đúng. Thí dụ như những người nào mà nó theo học với mình ha, nhiều khi mình phải dùng những cái cách mà nghiêm khắc và la rầy họ cho họ tiến bộ. Có những người học trò quá thấp, mình phải la rầy cho họ tỉnh, cái đó thì được. Nhưng mà nếu mà họ nghe, còn nghe thôi cũng dẹp luôn, la lần rồi thôi, không la nữa. Học trò nhiều quá la đâu, mỗi người la hoài cho được. Đâu có thì giờ. Chứ còn những người nào không có quan trọng với mình, không quan hệ gì tới mình hết, mình đi cứ la lối hoài, mình cứ tìm cách nói vu, nói cáo, nói khống hoài. Cái đó là mình biết mình chưa có tu hành đúng mức. Chứ không cần phải ai nói mình hết trơn. Thành ra mình tu á, phải tự kiểm soát lấy mình nha. Phải biết rằng sư phụ đi Hoàng Pháp nói chuyện với quý vị toàn là nói về tu phép quán âm thôi, tu phép một đời giải thoát thôi. Mình quán cái nội tại âm thanh của mình, tức là cái tự tánh của mình. Cái tự tánh của mình không phải là một cái khúc lòng khúc ruột, không phải là một cái hình dáng nào, nhưng mà nó là một cái sự chấn động lực mỹ miều của tạo hóa. Từ trong chấn động lực đó nó cô động lại nó thành cái thân hình này. Được chưa? Nếu mình muốn giải tán nó ra thì nó trở thành chấn động lực nữa. Cho nên mình tìm về cái nguồn gốc của mình đó, kêu bằng quán tự tâm, kêu bằng nghe tánh mình, cái tánh thành đạo vô thượng của mình đó. Kinh điển nào cũng có nói tu hành phải coi người đó công đức như thế nào, họ tu hành lên sao, rồi cái kết quả của sự tu hành họ như thế nào, họ có ích lợi cho họ, có ích lợi cho ai hay không. Chứ còn nếu mà nói tu ai cũng tu dễ quá đi, phải không? Mình làm sao mình đo lường cái sự tu hành của họ, cái sự kết quả của họ được? Mình thấy một cái cây nó có trái nhiều hay không, mình biết cái cây đó nó sung mãn hay không, phải không? Mình phải coi cái trái chứ đâu có cái đứng đó mà cái bình luận hoài cái cây này sao không giống cây kia. Mỗi cây táo á nó khác nhau, phải không? Cây thì thẳng lên, cây thì gì, cây thì quẹo qua, cây quẹo kia. Nhưng mà cái cây nào nó có trái nhiều là cái cây tốt chứ, thấy chưa? Trái nó ngọt, nó ngon. Mình chỉ muốn cái trái thôi, mình cần những cái cây. Phật tính nó làm gì có nam có nữ ở trong á, cái tính của nó thôi, chưa? Cái quality, cái tính chất nó như vậy. Nó giống như nước, như mây, như gió, như không khí, làm gì có chất nam chất nữ ở trong. Chỉ có con người, có hình, có tướng
cái bên ngoài cái dáng nó mới có nam có nữ, chứ còn Phật tính là dòng vĩnh viễn trường tồn. Phật tính là những gì vô cùng kỳ diệu, làm sao có nam có nữ nữa. Cái cõi Phật A Di Đà nó không có cái người nữ, cái tiếng nữ cũng không nữa. Những người thành Phật á là họ đạt được cái tính mà không nam không nữ đó, chứ không phải họ là người nam hoặc là người nữ. Cái này cái bộ đồ bộ đồ da đó, túi da đó. Thành ra lát chết đi ai cũng như ai thôi, túi da bỏ đó đâu có ai xài được, nam nữ gì cũng vậy thôi. There are many religious practices that lead to enlightenment. It is true that this Quan Âm method is the quickest to get enlightenment, and why is it so? Yeah. Yes. Anh này hỏi rằng có rất nhiều phương pháp tu, trong các đạo pháp có rất nhiều phương pháp để tu hành, mà người ta cũng có nói rằng để được khai ngộ. Thì anh hỏi rằng có phải cái pháp Quán Âm này là pháp mau nhất hay không? Nếu phải thì tại sao như vậy? Thấy như thế này nè, Quán Âm pháp cũng không phải là một cái pháp nữa, được chưa? Nó không có cái pháp gì để mình viết ra được hết á. Nhưng mà cái khi mà cái ông Phật của một người đã khai ngộ đó nói chuyện với ông Phật của mình ở bên trong á, hai người họ hiểu nhau thôi. Chứ còn cái trình độ phàm phu của mình không có viết vẽ gì ra, khỏi cần viết cho cái đầu óc mình nó thấy gì hết trơn á. Khi nào tổng thống đến thăm một vị nguyên thủ của quốc gia khác thì cái vị nguyên thủ đó sẽ ra đón. Chứ còn mấy ông bộ trưởng rồi đến thì chắc tổng thống không có ra nói chuyện, không có đón đâu. Ông bộ trưởng khác sẽ ra đón. Những cái pháp khác nó cũng như vậy, nó cũng có lợi ích, cũng có lực lượng. Tu hành này cũng có thần thông rồi vậy lắm, cũng có ăn uống chút. Nhưng mà toàn là cấp bộ trưởng, chưa có phải vị nguyên thủ quốc gia. Thành ra cái phép này mới kêu là cái phép hay nhất, cái phép vua của tất cả các phép. Tại sao mình tự biết chính mình đó, chứ không phải ngồi đó học thần thông, hoặc là ngồi đó những cái đời quá khứ vị lai, học những cái góc cạnh của vũ trụ. Mà cái đây mình đi thẳng vô luôn cái tự tánh của mình á, mình tự biết mình là Phật đó, cho nên nó lẹ nhất, chứ không có gì lạ đó. Còn những cái kia mình chỉ học mình biết mình là người có thần thông. Thí dụ anh học thần thông ha, thì anh biết là học 10 năm rồi bây giờ tôi bay được qua khỏi mặt nước rồi, hay lắm. Hoặc là học 5 năm rồi tôi có thể hô phong hoán vũ. Bây giờ tôi học 20 năm rồi tôi có thể chữa bệnh như thần. Đại khái nó vậy. Rồi mình biết mình là một con người nhưng mà bay được, một con người nhưng mà là một thần y, một con người nhưng mà có phép thuật hô phong hoán vũ thôi. Còn cái phép Quán Âm cho mình biết mình là Phật á, mình là không phải là người. Thành ra nó lẹ, nó cao đẳng nhất, tìm công ở trong mình á. Khi sư phụ tu được bao lâu thì mới biết được quá khứ của mình? Biết quá khứ để làm cái gì? Tại lo không hết rồi, biết quá khứ. Nhưng mà quý vị muốn biết quá khứ thì quý vị phải tự tu. Ok? Thiếu gì người học trò của sư phụ biết quá khứ. Chuyện biết quá khứ là chuyện quá tầm thường, đâu phải mình tu để mình muốn biết quá khứ đâu. Tu là phải để thành Phật, để biết mình là ai, biết cái sự vĩ đại của mình nó ở chỗ nào, biết mình từ đâu đến, chết rồi đi về đâu. Nhưng mà tu biết quá khứ, quan niệm quá hẹp hòi. Và câu hỏi kế tiếp là làm thế nào để diệt tận gốc của tạp niệm và phát triển lòng từ bi đến tận cùng, có thể diệt nguồn gốc của tạp niệm hay không? Có thể. Thành Phật rồi hết. Thành Phật rồi là phát triển từ bi tới tận cùng nhá. Tu pháp môn Quán Âm mới được thôi. Sư phụ chỉ biết cái pháp này hay nhất thôi. Câu hỏi kế tiếp gồm có 3 câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất: thưa sư cô, những người chưa ăn chay được có thể nghiên cứu và tìm hiểu về phương pháp Quán Âm không? Tìm hiểu làm gì, vô ích. Làm sao tìm hiểu được khi mình không có học? Thí dụ mình chưa có đậu xong bằng trung học mà mình muốn nhảy vô đại học làm cái gì? Vô đó rồi mình cũng không chịu tuân thọ theo cái quy luật của người ta. Mình không hiểu ông giáo sư ông nói cái gì, tại vì mình không theo đúng cái trình độ của người ta. Làm sao mình hiểu được thì vô đó vô ích, mất thì giờ. Mất thì giờ của mình và của ông thầy của mình, không có nhầm gì hết. Some of the diseases related to meat consumption, bacterial microbes, pesticides and enzymes found in cheese derived from the inner stomach linings of other animals. Up to 80% of the calories in cheese are from pure fat.
antibiotic-resistant superbug infections from a strain of Staphylococcus aureus, blue tongue disease, E. coli, salmonella, bird flu, mad cow disease or Creutzfeldt-Jakob disease, 90% of the population at risk, pig's disease or PMWS, listeriosis, shellfish poisoning, pre-eclampsia, Campylobacter, Clostridium difficile, diseases hidden in healthy-appearing livestock. Some of the costs of meat eating, heart disease, over 17 million lives lost globally each year. Cost of cardiovascular disease is at least $1 trillion a year. Cancer. Over 1 million new colon cancer patients diagnosed each year. More than 600,000 colon cancer-related mortalities annually. In the United States alone, colon cancer treatment costs about $6.5 billion. Millions of people are newly diagnosed with other meat-related cancers every year. Diabetes. 246 million people are affected worldwide. An estimated $174 billion spent each year on treatment. Obesity. Worldwide, 1.6 billion adults are overweight, with 400 million more who are obese. Costs $93 billion each year for medical expenses in the United States alone. At least 2.6 million people die annually from problems related to being overweight or obese. Environmental. Use up to 70% of clean water. Pollute most of the water bodies. Deforest the lungs of the earth. Uses up to 43% of the world's cereal. Uses up to 85% of the world's soy. Cause world hunger and wars. 80% cause of global warming. Plus more. Some of the costs of milk consumption. Breast, prostate and testicular cancer from hormones present in milk. Listeria and Crohn's disease. Hormones and saturated fat leads to osteoporosis, obesity, diabetes and heart disease. Linked to higher incidences of multiple sclerosis. Classified as a major allergen. Lactose intolerance. Plus more. Câu hỏi thứ hai, hành phương pháp Quán Âm có nhất thiết phải ăn chay và truyền tâm ấn trước không? Nhất thiết, không thì không có nhầm gì hết. Truyền tâm ấn là lúc mà khai mở cái trí Phật của mình ra cho mình thấy. Nếu không truyền tâm ấn làm sao tu? Lấy cái gì để tu? Cái khác ở cái chỗ là khai mở cái trí Phật của mình cho mình biết mình là cái Phật tánh của mình nó như thế nào. Không có truyền tâm ấn không có biết cái này. Truyền tâm ấn là cái lúc mà ông Phật của mình nói chuyện với ông Phật của người đó đó, chứ không phải cái trí óc mà nói nữa, không phải dùng ngôn ngữ nữa, hai người ngồi lặng thinh hết nhưng mà biết. Đó mới kêu truyền tâm ấn đó. Chứ không phải sư phụ bắt truyền tâm ấn đặng mà sư phụ có nhiều học trò, đừng có tưởng vậy. Sư phụ gạt ra không hết. Chứ nếu sư phụ muốn học trò nhiều mà khỏi cần truyền tâm ấn là khỏi ăn chay khỏe quá. Trời ơi, sư phụ nổi tiếng rầm rầm còn hơn bây giờ nữa. Học trò nhiều. Thiệt cái đó. Vậy gì sư phụ phải viết ra luật lệ đủ thứ như vậy. Rồi bắt ăn chay trường nữa, trời ơi, ăn cho được. Ăn chay ngày 2 ngày mà nó còn dòm đồng hồ 12 giờ khuya nó đi ăn phở. Người nào muốn học trò cho nhiều, muốn dụ dỗ học trò mà bắt ăn chay, bắt trừ giới cái kiểu này là người đó ngu nhất thế gian ấy á. Phải không? Muốn dụ học trò kiểu này đâu có được. Phải không? Phải dễ dãi cho nó. Phải nói con vô là thành Phật liền, nhưng mà con muốn làm gì cũng được. Như nói vậy là tương phản. Nếu một người hành Pháp một thời gian rồi bị đời khảo bỏ ăn chay, chỉ hành thiền được không? Tôi hỏi anh cưới vợ xong rồi anh bỏ vợ đi, mà anh còn có nghĩ là anh giữ cái sự hôn nhân của mình được không? Vợ bỏ đi rồi còn kêu là có hôn nhân gì nữa? Bỏ vợ rồi. European Parliament supports reducing meat to lower greenhouse gases. Roll call vote. Vote is now open. Reduce your meat consumption or stop eating meat totally.
During discussions on greenhouse gas reduction goals, the Climate Committee of the European Parliament officially recognized livestock's contribution to global warming and recommended a reduction of subsidies to the livestock industry to curb methane. My name is Jens Holm. I'm a member of the European Parliament. Please, be veg, go green, save the planet. Và câu hỏi kế tiếp là bằng tiếng Anh. Dear Master, I am studying art in college. I love contemporary oil painting very much, but my art teachers say most of the oil color are made out of animal oil. Can I still proceed my hobby? Not all paintings are made of animal oil. Chemical oil also. That's why it's very toxic. It's not all of them made by animals oil. You can choose them. Yeah? Yes. They're very poisonous because they're made of chemical stuff. When I paint, after an hour or so, eyes became very hurt and I feel a little bit not well. Yeah, so I had to stop because of the toxin of the chemical substance in the oil painting. Người bạn họ hỏi rằng họ một người họa sĩ đó, mà trong những cái chất mà dùng để họa đó thì nó có dầu mỡ của những con động vật á. Vậy có được không? Sư phụ nói đâu phải những cái họa nào cũng có dầu đâu. Nhiều khi nó dùng hóa học đó. Thành ra sư phụ dùng những chất hóa học rồi vẽ đó, nhiều khi muốn vẽ chừng nửa tiếng là mắt nó xốn á, rồi không được tốt. Sư phụ phải dùng găng tay rồi đặng vẽ cho nó đỡ có độc á, tại vì có nhiều chất hóa học ở trong. Câu hỏi kế tiếp của Anh ngữ. Are there any Buddhism missionary? What place do they go? You mean after they die? Oh, they go to where their karma takes them. If in this life there has been enlightened, there has been a virtuous monks or nuns, then they will go to where the Buddha resides. But if in this life they have not been enlightened and they have done wrong things and have wrong conception about Buddhist doctrines and enlightening understanding, then they will go back to human life, or worse still, go to animals' life, or go to hell even. Who knows? They are responsible for themselves. It's very difficult to be enlightened, even if you are a missionary or a monk. If you don't have an enlightened master, it's difficult. They're just ordinary people, ordinary vegetarian people, or non-vegetarian. Some monks are not even vegetarian, some so-called Buddhist missionary. Some of the benefits of a vegetarian diet: lower blood pressure, lower cholesterol levels, reduce type 2 diabetes, prevent stroke conditions, reverse atherosclerosis, reduce heart disease risk 50%, reduce heart surgery risk 80%, prevent many forms of cancer, stronger immune system, increase life expectancy up to 15 years, higher IQ, conserve up to 70% clean water, save over 70% of the Amazonian rainforest from clearance for animal grazing. A solution for world hunger. Free up 3,433 billion hectares of land. Free up 760 million tons of grain every year, or half the world's grain supply. Consume 2/3 less fossil fuels than those used for meat production. Reduce pollution from untreated animal waste. Maintain cleaner air. Save 4.5 tons of emissions per US household per year. Stop 80% of global warming. Plus more. Save your life. Be veg, go green.
Thưa câu hỏi quý vị đang nghe là những người mà tu hành, những người mà truyền pháp Phật giáo đó, nếu khi người ta vãng sanh đó thì người ta đi về đâu? Sư phụ trả lời là tùy theo cái thành quả tu hành của người ta, cái nghiệp của người ta. Nếu người ta tu hành cao thì có thể lên cảnh giới trên, nếu mà người ta tu hành không được cao thì ta đi có thể trở lại làm người để tu hành tiếp tục. Tu hành không phải dễ, cái tu hành rất là khó khăn. Nếu mình tu hành cao thì lên cảnh giới cao, tu hành trung trung đến cao. Những người tu hành cao lên cảnh giới Phật, và tùy theo cái công đức của mình, Phật dẫn dắt mình tu lên, tiếp tục tu lên cao nữa. Nếu không chỉ là một người tầm thường thôi. Can someone who has had an abortion be forgiven? We should not have done that. But don't do it again. And repent. Then you'll be forgiven. But you have to sincerely repent. Câu hỏi là có phá thai thì có được tha tội hay không? Sư phụ trả lời là chúng ta không bao giờ nên phá thai cả. Nếu có lỡ phá thai thì nên sám hối và trong tương lai tránh đừng có phá thai nữa. You spoke of sacrifice in order to achieve enlightenment. Sacrifice of the physical. In other words, a monk gives up everything to achieve enlightenment. You said that was sacrifice. No, I didn't say that in that sense. It's not for enlightenment that we sacrifice. A monk is the one who's supposed to give up everything already. Not sacrifice. I mean, don't care about anything. Put down everything already before he became a monk, at least, or to be entitled to be called monk. If he enter into monkhood, having still fame and name in his mind as motive, he's not worthwhile to become monk. That's all. It has nothing to do with enlightenment yet. And once we are monk, we don't even care for enlightenment either, I tell you the truth. Why should we care for all this? We just have to help people, sacrifice everything for people. That's what it is. That's what I mean. Everything we can call sacrifice. But actually, once we are enlightened, we don't call that sacrifice. But how should I say in this human language about what I want to say? I'm also aware of the limited power of the human language. But I didn't say we sacrifice for enlightenment. I said to be a monk, we must have already put down everything and not care for anything. If you come in and you still want to be an important monk, for example, that is no good. I say it's not a right conception, okay? Yeah? Yeah, I understand. You see, it's very difficult to translate simultaneously, and probably he couldn't pick up immediately the word. Also, English and Vietnamese, sometimes it's very difficult to translate. You should forgive some mistake, yeah? All right. Ông nói, sư phụ, tôi cái bằng chào cái ông Phật ở trong của sư phụ, trong tâm của sư phụ. Tôi có một câu hỏi như thế này. Nếu mà trước kia sư phụ nói rằng mình phải hy sinh tất cả để đạt được sự giác ngộ đó, thì sư phụ nói như vậy có không đúng hay không? Tại vì nếu mình nói mình hy sinh tất cả những cái sự vật chất thì thôi, mà tất cả những gì vật chất đều là cái cạm bẫy mà thôi. Mà nếu bây giờ sư phụ biểu rằng mình hy sinh những cạm bẫy thì đâu có ăn nhầm gì, có nghĩa là giả dối mà thôi, phải không? Rồi ông mới nói rằng sư phụ, trước khi sư phụ nói có một ông thầy người tu đi vô theo tu sư phụ đó, rồi sư phụ nói rằng đi tu phải hy sinh tất cả những cái vật chất đó mới được khai ngộ. Sư phụ nói không phải. Sư phụ nói rằng những người nào mà nói rằng xuất gia đó thì phải đã xả bỏ hết tất cả rồi mới kêu bằng xuất gia được. Đã đi xuất gia mà còn muốn danh lợi, còn muốn rằng sư phụ phải làm cho họ thành một người quan trọng, hoặc là một ông thầy tu rất là có giá trị này kia đó, cái đó là còn ham danh lợi, không có xứng đáng là một danh nghĩa của một vị thầy tu. Chứ đâu có phải mình hy sinh tất cả những cái vật chất để mà mình vô mình khai ngộ hay không. Cái đó chưa có nói gì tới vấn đề khai ngộ hết á. Mà đã vô làm thầy tu rồi còn muốn khai ngộ làm gì nữa, thấy chưa? Phải bỏ hết, hy sinh hết cho người khác thôi. Thí dụ tất cả mọi người đều khai ngộ lên thiên đàng hết, thì có mình ở đây, ta cũng kéo mình lên phải không? Này quý vị hỏi sư phụ tu biết quá khứ rồi, cái sư phụ nó biết làm gì? Hả? Sư phụ bây giờ đã qua hết những cái ham muốn đó rồi, qua hết những cái sự muốn niết bàn rồi. Chứ đừng nói gì muốn quá khứ. Ta không hiểu làm chữ sacrifice, hoặc là nghe không kỹ, hoặc là nghe lẹ quá đó. Hoặc là nhiều khi sư phụ nói rằng nhiều khi dịch mà dịch lập tức á thì nó hơi khó. Nhiều khi tìm không ra chữ là dịch lẹ đó. Nhiều khi sư phụ nói xả bỏ, ông nói là hy sinh là nó khác nhau. Xả bỏ tức là mình không cần nữa, chứ hy sinh có nghĩa là mình còn ham lắm mà mình bỏ đi, mình cho người khác.
Cái đó là nó khác. Nhưng mà tại vì nhiều khi người dịch lẻ quá, ông dịch đâu có kịp. Thì vậy thôi, sư phụ nói rằng nếu người ta dịch mà có sai một chút thì quý vị cũng tha lỗi vậy thôi. How does a master release karma from disciple? You practice the Quan Yin method with me, you become a master, then you know. Then you know how. It's not to be spoken in language. Làm thế nào minh sư lấy đi được những nghiệp chướng của những người học trò? Sư phụ nói rằng tu lên là làm thầy đi rồi biết, chứ có gì đâu. Làm thầy rồi mới biết được thầy chứ, phải không? Làm minh sư mới hiểu được minh sư chứ, còn tôi làm sao hiểu được? Giờ nói ra đâu có nói được, cái ngôn ngữ đâu có phải là dùng để nói những cái chuyện đó được. Why does the method teach not to use the spiritual power to cure other illness? Why do you want to cure people when there are so many doctors? You want them to be unemployed? Is that your compassion? Câu hỏi là chúng ta có nên dùng thần thông để chữa bệnh hay không? Tại sao chúng mình không để những bác sĩ chữa bệnh cho mình? Đấy là cái lòng từ bi của mình sao? Mình muốn các vị bác sĩ thất nghiệp hay sao? Phải để cho họ chữa bệnh để họ sống chứ. Khó hoài, có bao nhiêu đâu. Ham chữa bệnh lắm. Cái bệnh là tham sân si phiền não phải chữa cho hết. Chứ còn cái bệnh thân thể này nay chữa mai bệnh à. Không có ông thần y nào mà chữa mình hết bệnh hoài được hết trơn á. Chỉ trừ khi mình tu pháp môn Quán Âm, mình khai ngộ rồi, đời kiếp kiếp mình không bệnh nữa. Cái đó mới đúng là chữa bệnh thiệt. Chứ còn ham chữa bệnh lắm. Đụng cái huyệt này, đụng cái huyệt kia, làm kiểu này kiểu kia rồi ngon lắm. Biểu diễn à, ham biểu diễn. Cái này còn ham danh, chứ không phải là muốn cứu người thiệt. Muốn cứu người thiệt phải thành Phật, thành y vương như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni vậy. Cứu cho họ đời kiếp kiếp khỏi trở lại sanh tử luân hồi, khỏi bệnh hoạn gì nữa hết. Đó mới đúng là cứu bệnh thiệt. Chứ còn bữa nay mình chữa bệnh ta, mai bệnh nữa, còn không năm sau cũng bệnh, rồi cuối cùng cũng chết luôn. Chết mà không biết đi đâu chứ. Đi thiên đàng còn đỡ hơn đi địa ngục á. Làm ngạ quỷ súc sanh nữa. Như vậy mà cứu cái bệnh nó làm cái ăn nhầm gì? Phải không? Có phải là lòng từ bi thiệt sự không? Không. Nhất là đời này đã có nhiều y viện, đủ thứ thuốc nữa, đủ thứ văn minh để mà cứu người ta mà còn lẹ hơn nữa. There's are three questions in this one. The first one is, what part does institution play in meditation? When we meditate, we will have intuition. That's a part of the success of our meditation. Intuition, in a true sense, means we know many things that we never knew before, without explanation, without having to use the language, without having to use the ordinary knowledge. We just know it, and we don't know why and how. That is intuition in the true sense, and that is a true knowledge. And we get them often in meditation, or outside meditation, if we meditate a lot. We get them anytime. It is the result of our concentration. Ông nói là cái trực giác á, nó có một sự quan trọng gì trong cái sự ngồi thiền. Sư phụ nói rằng khi mình ngồi thiền thì thường mình có được những sự trực giác. Cái trực giác này không phải dùng ngôn ngữ mà diễn tả được, hoặc là nào người ta chỉ dạy cho mình mà mình hiểu được, nhưng mà tự nhiên mình hiểu thôi. Mình không biết tại sao mình hiểu, mà không biết từ đâu đến mà mình hiểu. Thì cái đó là cái sự hiểu biết chính đáng. Cái sự hiểu biết do cái sự tập trung tư tưởng của mình mà ra. Nhiều khi mình ngồi thiền, mình có những cái trực giác bén nhạy như vậy. Sau khi xả thiền rồi, cả ngày hoặc là bất cứ lúc nào mình cũng có thể có những cái sự hiểu biết mà siêu phàm như vậy. Bởi vì mình ngồi thiền lâu tu hành mà nó ra. Nó có những cái sự hiểu biết mà mình không thể nào giải thích được, hoặc là không phải từ sách vở mà ra. The second question is, what part does a master or teacher play in meditation? What do you think? Not important, right? Without a teacher, we cannot do many things. Whatever we want to do, we need a teacher. So what is the question? Even if you want to learn English, you need a teacher, no? So teacher is very important. Otherwise, how do you know what to do? And there are many obstacles on the road. If you don't have a teacher to guide you, to protect you, how can you go? Okay? But the real teacher, not the ordinary teacher. A teacher
In the spiritual sense, a true spiritual teacher must be omnipresent, means the teacher is always with the disciples. Doesn't matter how many disciples the teacher has, everywhere, every time, in every circumstance, the teacher must be always by the disciple. That is a true sense of a spiritual teacher. Without this omnipresence quality, he is not yet a true spiritual teacher, just an ordinary theoretical teacher only, okay? Today's words of wisdom, taking refuge in the three jewels in initiation, will be presented in Olaxese, or Vietnamese, and English with subtitles in Arabic, Olaxese, or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Korean, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu, and Turkish. The United States of America, known as Land of the Free, Home of the Brave, has come to symbolize freedom throughout the world. People from all nations and from all walks of life have called the United States home. The United States has welcomed them with open arms. Indeed, the famed Statue of Liberty is the embodiment of this dream. In New York's public education system alone, its student body represents 145 countries. The United States has a deep affinity with Supreme Master Ching Hai. With her boundless love and compassion, Supreme Master Ching Hai has provided humanitarian assistance to many parts of the United States. In 1993, she sent relief teams to provide financial and material assistance to the victims of the 6 Midwestern states that were severely affected by heavy rain and flooding. On December 27, 1997, at the benefit concert A Journey Through Aesthetic Realms, Supreme Master Ching Hai generously contributed $100,000 each to the Vietnam Children's Fund and the U.S. Department of Veterans Affairs. The following year, at another benefit concert, One World of Peace Through Music, she once more contributed generously, with 2 charity organizations being the recipients of her love. St. Jude Children's Research Hospital received $150,000, and the Starlight Children's Foundation received a check for $100,000. Additionally, in the face of one of the worst human tragedies ever to occur on U.S. soil, on September 11, 2001, Supreme Master Ching Hai responded immediately, sending relief teams from around the country and all over the world to Ground Zero in New York City. Supreme Master Ching Hai's financial contributions amounted to over $300,000 to organizations aiding the victims. To this day, Supreme Master Ching Hai continues to extend her loving compassion to all parts of the U.S., from Virginia, Ohio, Kentucky, and Alabama to California, Florida, Texas, Hawaii, and other states. We now invite you to listen to the following lecture by Supreme Master Ching Hai entitled Taking Refuge in the Three Jewels in Initiation in Phoenix, Arizona, USA on March 10, 1991.
It has been a joy to have your charming company on today's Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for Part 3 of Taking Refuge in the Three Jewels in Initiation. And now, please stay tuned to Supreme Master Television for A Journey Through Aesthetic Realms coming up next. Farewell and God bless.